tổ tiên công đức thiên niên thịnh. Tử hiếu tôn hiền vạn đại huynh. Cây có gốc mới nở nhành xanh ngọn, nước có nguồn mới bể dòng sông sâu. Người ta nguồn gốc từ đâu? Tổ tiên có trước rồi sau, có mình. Tiền nhân dạy con đinh ninh nhớ, nay con về dâng lễ tổ tiên, cầu mong vạn sự bình yên, gia đình hòa thuận, anh em sum vầy. Hôm nay trở lại nơi đây, ngày mai tiếp sức dựng xây. Nghĩa tình dài lâu. Chị em ý hợp tâm đầu, chúc nhau năm mới vạn câu an lành. Ngoài vườn sung nhũ đầy cành, sân nhà bung nở những cành hoa tươi. Trong nhà đầy ắp tiếng cười, xuân về ấm áp tình người. Hôm nay anh em như thể chân tay, rách lành đùm bọc dở hay đỡ đần. Xuân này thật đúng là xuân, mong cho xuân tới ngàn lần vui hơn.